Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. The Legend of Zelda là dòng game duy trì được sự xuất sắc qua nhiều thập kỷ để trở thành thương hiệu gắn liền với tên tuổi Nintendo. Tuy nhiên, trong game lại có những yếu tố khi lớn lên, chúng ta suy ngẫm lại mới cảm thấy không đúng cho lắm. Hãy cùng ông Mọt Đại Hiệp điểm qua một vài điểm thấy lạ khi nghiền ngẫm về tựa game này nhé. Trong những ngày đầu tiên ra mắt vào năm 1987, The Legend of Zelda mang đến cho game thủ cảm giác choáng ngợp về thế giới sử thi hào hùng, nơi có vương quốc Hyrule và nàng công chúa Zelda xinh đẹp. Đến giờ chắc không còn ai nghĩ tên của chàng tiên nhọn là Zelda nữa đâu nhỉ? Nhưng hồi đó, chắc khối người nghĩ đó là tên của hắn, vì tên game là huyền thoại về Zelda, còn nhân vật có thể điều khiển trong game là gã áo xanh kia, thì tên của hắn chắc chắn phải là Zelda rồi, không sai vào đâu được. Sau này mới biết, có nhiều người cũng nhầm giống như mình. Đó Âu cũng là một trong những cảm giác quái lạ, không thể nói nên lời khi trải nghiệm game mà một chữ tiếng Anh cũng không biết vậy. Theo thời gian, thế giới đơn sơ của Zelda ngày nào trở nên phức tạp hơn với nhiều mốc thời gian và không gian đa vũ trụ. Đó không đơn giản là một chàng kỵ sĩ ngây thơ đi cứu công chúa của mình, mà được nâng cấp lên thành câu chuyện trượng hồi dài tập, nhưng vẫn rất hấp dẫn với những bí ẩn được giấu giếm khắp nơi trên thế giới mà người ta có thể từ từ khám phá qua các phiên bản khác nhau. Trong đó, phần kỳ lạ nhất là một cuộc phiêu lưu vô tiền khoáng hậu, hóa ra chỉ là giấc mơ ngủ ngày của một con cá khổng lồ. Có nhiều sự kỳ lạ được ẩn giấu tại trò chơi này, lạ hơn trò vung vẩy thành Master Sword, đặt bom phá tường hay dùng khiên để bay như diều. Trong đó, một số chuyện người ta chỉ chú ý đến khi đã trưởng thành, hay nói theo một cách nào đó, chính là đầu óc của đám game thủ ngày càng rắc rối và phức tạp hơn. Con đường đơn giản để thông qua một game Zelda trong những ngày xưa chính là sục sạo không ngừng nghỉ từ hầm ngục này sang hầm ngục khác. Mọi hầm ngục đều có những manh mối giúp giải mã những cơ quan còn ẩn giấu, hay đơn giản hơn là chiếc chìa khóa giúp mở cánh cửa to đùng đang đóng chặt. Lối chơi cơ bản này quen thuộc đến mức khi có những sự thay đổi để phù hợp hơn với thị hiếu đại chúng, trong giai đoạn mới Nintendo còn bị các game thủ kỳ cựu phản ứng. Bỏ qua vấn đề đó, do góc nhìn đồ họa mang lại, các hầm ngục trong Zelda thực chất không phải là hầm ngục mà chính xác là một ngôi đền. Liên kết cùng lối chơi sục sạo, mò mẫm và vơ vét, thậm chí đập vỡ từng chiếc bình để xem trong đó có gì, để thấy rằng Zelda là tiền bối của một kẻ mà sau này còn gây hại cho các di tích nhiều hơn. Nói cách khác, Link chính là phiên bản cổ đại xa xưa của Lara, bởi việc quen thuộc nhất mà thanh niên tai nhọn này thực hiện mỗi ngày chính là lang thang sục sạo trong thánh địa cổ đại. Đập vỡ bất cứ thứ gì anh ta có thể đập và chôm chỉa mọi vật phẩm không bị cố định trên mặt đất. Lara nhìn chung còn kén cá chọn canh, chứ Link thì dễ tính lắm, bởi thứ gì hữu dụng hay không, anh ta đều lút sạch. Từ rupee, hookshot, boomerang cho đến các kho báu cổ đại khác, trên chặng đường vơ vét báu vật, Link còn tiện tay làm thịt bất cứ sinh vật cổ đại nào dám chặn đường. Dù cho chúng độc đáo đến mức nào hay sắp tuyệt chủng đi chăng nữa, không gì có thể cầu xin được lòng thương hại của gã áo xanh lá cây. Lara Croft được mệnh danh là kẻ cướp lăng mộ Tomb Raider, nhưng thực tế cô ta chẳng lấy đi thứ gì mà chỉ phá hoại chúng theo đúng nghĩa đen. Còn Link, anh ta không phá hoại bất cứ di tích nào, chỉ cướp sạch chúng theo đúng nghĩa đen mà thôi. Trong tất cả các phiên bản, Link luôn được miêu tả là một vị anh hùng, người chống lại mọi áp bức, đồng thời mang ánh sáng đến xua tan bóng đêm mà quỷ vương Ganondorf giăng khắp bầu trời xứ Hyrule. Không chỉ là anh hùng, Link còn được gọi với nhiều danh xưng khác mà thoạt nghe người ta đã thấy kinh ngạc vì sự vĩ đại, như là Hero of Hyrule, Hero of Time, Hero of Legend. Nhưng thực tế, mọi thứ có đơn giản như câu chuyện truyền miệng mà các cư dân thật thà chất phác của Hyrule thường kháo nhau hay không? Hãy cùng xem nào. Đầu tiên, hầu hết danh tiếng của Link có được là do thanh niên này thường xuyên đánh bại chúa tể hắc ám Ganondorf để cứu công chúa Zelda. Nhân tiện, anh ta cũng sẽ cứu vớt luôn Hyrule, cũng như gián tiếp cứu vớt những bình dân bá tánh sinh sống tại đó. Nhưng cuộc đời thanh niên này chủ yếu vẫn là ăn rồi đi cứu Zelda, vẫn là chính. Hồi còn nhỏ, câu chuyện này nghe có vẻ rất ổn. Chẳng có gì không ổn với việc kỵ sĩ đi cứu công chúa, đánh bại thế lực hắc ám để giải phóng nhân dân, bởi đây là một mô típ hết sức truyền thống mà đám trẻ con lúc nào cũng ưa thích. Nhưng khi lớn lên, va chạm với nhiều xã hội, thật ra là bị xã hội chà đạp mới đúng, chứ tầm này thì va chạm cái gì? Lúc trải nghiệm Zelda, người ta mới giật mình tự hỏi, gã thanh niên tai nhọn có thật sự là anh hùng hay không? Có thể hắn ta là người hùng trong mắt dân Hyrule, nhưng trong nhận thức của Zora và Goron, những cư dân quái vật của đế chế do Ganondorf tạo ra, thì Link chẳng khác gì kẻ diệt chủng man dợ.
Bên cạnh đó, động cơ của trùm phản diện Ganondorf có thể là đáng khinh với những cư dân Hyrule, nhưng bạn có biết tay quỷ vương này sinh ra trong một bộ lạc du mục lang thang cả đời trong sa mạc. Còn những người Hylian thì may mắn được sống cuộc đời no đủ và trù phú nhờ vào sự hào phóng của đất mẹ Hyrule. Trong bối cảnh một nghèo hai trắng đó, Ganondorf đã vươn lên như một điển hình vượt khó đáng để người ta cẩn thận học tập có chọn lọc. Bằng nhiều biện pháp không được quang minh chính đại cho lắm, thanh niên này nắm giữ 1/3 sức mạnh khởi nguyên của ma thuật. Thứ vẫn luôn bị đám quý tộc của xứ Hyrule xem như đặc ân riêng mà nữ thần ban cho bạn họ, đồng thời giấu giếm kỹ lưỡng sức mạnh ma thuật để bình dân đại chúng không thể tiếp xúc. Về mặt nào đó, Ganondorf có thể xem như một phiên bản tại dị giới của Luke Skywalker cũng được, nhưng khi đó, Link lại là tay sai đắc lực của đám quyền quý tại đế quốc, những kẻ luôn âm thầm thống trị và nô dịch mọi thứ dưới bộ mặt giả tạo của một vị quân chủ nhân từ. Cuộc phiêu lưu của Link trong The Legend of Zelda vẫn luôn đem lại cho Nintendo bạc tỷ từ suốt nhiều năm gần đây. Cứ mỗi hệ máy của Nintendo được ra mắt thì nó lại gắn liền với The Legend of Zelda như một thứ gì đó không thể tách rời. Breath of the Wild cũng không là ngoại lệ khi sự thành công của tựa game thế giới mở này đã khiến cho hệ thống máy Nintendo Switch có sự khởi đầu vô cùng tốt đẹp. Như một cơn mưa rào giữa những ngày hè oi bức, trò chơi không chỉ ra mắt đúng lúc để lấy lại niềm tin cho fan hâm mộ sau bản Wii U khá nghèo nàn, mà còn mang đến cho cộng đồng game thủ một kiệt tác xuất sắc mà nhiều năm sau thiên hạ vẫn không thể ngừng nhắc đến. Vì sao thế giới mở của Breath of the Wild lại thu hút đến như vậy? Thực tế, có nhiều lý do giải thích cho vụ này, nhưng một trong số đó chắc chắn là cảm giác không thể quen thuộc hơn với những game thủ trưởng thành. Hay nói một cách đơn giản và dễ hiểu nhất, có thể xem Breath of the Wild là một phiên bản cổ trang của Fallout, và thay vì nhân loại bị nhiễm xạ thì chúng ta có những đồ tài nhọn hoắt thay thế cho Nuka Nuke Launcher và chúng ta có Master Sword vậy. Không nghĩ đến thì thôi, khi đã bập vào đề tài này, tự nhiên thiên hạ sẽ không thể tự chủ được mà liên tưởng đến nhiều thứ có thể đặt cạnh nhau để xem xét. Thiết lập bối cảnh của cả hai đều xảy ra vài chục năm sau một thảm họa hủy diệt khiến thế giới tàn hoang. Cùng với đó là những công nghệ tiên tiến được hình thành từ sự chắp vá mà chỉ có một số ít người có thể hiểu được. Hai nhân vật chính trong Breath of the Wild và Fallout phần 4 đều tỉnh lại sau giấc ngủ dài, và một yếu tố rất khiên cưỡng, chủ yếu đưa vào đây cho vui là vũ khí sẽ bị hao mòn rồi hư hỏng hoàn toàn, thì giống với Fallout 3 cùng New Vegas. Nếu phần vũ khí chỉ là sự đùa giỡn thì cơ chế nhiệm vụ của hai thương hiệu có gì đó hơi trùng hợp, bởi Sega Slate mang lại nhiều nét tương đồng với Pip-Boy hay bọn Hinox khổng lồ cũng ám ảnh Link như cái cách mà Behemoth ám ảnh nhân vật chính của dòng Fallout vậy. Nói hai con hàng cùng cha khác ông nội này có nhiều chi tiết giống nhau, không phải để hạ thấp kẻ còn lại. Chủ yếu là những gì Fallout có thì Breath of the Wild cũng có. Thậm chí là sản phẩm của Nintendo còn nâng tầm nhiều tính năng thú vị của dòng game thế giới mở, khiến chúng trở thành vĩnh hằng kinh điển mà sau này có quá nhiều trò chơi khác phải học tập theo. Thế mới nói, cùng là game thế giới mở, nên có gì đó hơi quen quen hay cảm giác giống nhau là chuyện không thể bình thường hơn. Nhưng nếu phát huy cái sự có chút giống nhau ấy lên tầm thượng thừa thì ta gọi đó là đỉnh cao. Mấy bà tiên Great Fairies trong Zelda luôn có gì đó khiến người ta cảm thấy không thoải mái. Đơn cử như Ocarina of Time, khi Link thổi kèn theo giai điệu để triệu hồi một bà tại suối nguồn. Thay vì một bà lão với vẻ ngoài phúc hậu hay một vị cô nương sắc nước hương trời như em gái nhà đối diện, người ta sẽ được chiêm ngưỡng cô tiền với lối trang điểm và phong cách thời trang chả khác gì nữ vũ công ở Sexy Show hết. Thế nhưng các nhà sản xuất tại Nintendo lại cho rằng như vậy còn lâu mới đủ ép phê. Thế nên trong Breath of the Wild, họ đã mang tới một trải nghiệm cực sốc. Hồi nhỏ khi chơi Zelda, chắc không có ai chú ý tới chuyện này cả. Chỉ khi trưởng thành và có trải nghiệm xã hội nhất định rồi, thì chúng ta mới thấy mấy vị cô tiên này thật là có vấn đề. Không phải kiểu vấn đề khiến người ta có chút khó chịu, mà vấn đề thật sự nghiêm trọng nếu bạn chịu khó suy nghĩ cẩn thận. Rõ ràng mấy con yêu phụ đó không thể cứ trú ngụ ở một dòng suối bất tử hay bông hoa khổng lồ và chỉ đơn giản là cung cấp dịch vụ nâng cấp các thể loại cho thím Link. Theo logic suy luận của một nam nhân trưởng thành thì rõ ràng ai cũng biết mấy nữ quái trang điểm loè loẹt và ăn bận mát mẻ như vậy đóng đô ở chỗ này để làm cái gì rồi. Không chỉ được tạo hình khiến thiên hạ xốn mắt, các đoạn lồng tiếng của những tiền nữ này còn khiến người ta phải nổi da gà vì tiếng cười khúc khích kiểu mấy em gái trà xanh hay làm bộ mặt bên ngoài ngây thơ nhưng trong lòng quỷ quyệt đầy mưu hèn kế bẩn. Có thể khi trưởng thành, đầu óc chúng ta sẽ đen tối hơn bọn nhỏ để nhìn thấy xung quanh các Great Fairies toàn là những vấn đề về giới tính, tình dục hay sự đổi trác thân xác để có được những thứ mình muốn. Dù mang vẻ mặt đạo đức như thế nào đi nữa,
thì không thể phủ nhận những cô tiền khổng lồ này đã bỏ bạc Link kiệt sức tại đó ngay sau khi cuộc giao dịch hoàn tất. Có vẻ rất quen thuộc đúng không? Mà tôi không phán xét công việc của ai hay ám chỉ kỳ thị phụ nữ. Nhưng với cách gợi tả tình dục đầy lộ liễu qua những phiên bản Zelda khác nhau, thật khó để nghĩ khác khi mà mọi thứ nó cứ ngổn ngộn ngay trước mắt. Khi chúng ta còn nhỏ, chúng ta sẽ không hiểu chuyện này mang ý nghĩa gì hay bất quá chỉ cảm thấy có chút kỳ quặc. Nhưng giờ mỗi khi trải nghiệm Zelda, có lẽ phải suy nghĩ thật kỹ từng chi tiết với góc nhìn hắc ám hơn. Mario đi nhặt những đồng vàng rải rác khắp thế giới để mua thêm mạng hay Simon Belmont kiếm tiền bằng cách đập tan bất cứ giá cắm nến nào anh ta nhìn thấy. Người ta sẽ không thắc mắc nền kinh tế trong các trò chơi kiểu đó vận hành ra sao, bởi rõ ràng nó không hề tồn tại. Cho đến khi Legend of Zelda ra đời và giới thiệu đến đám game thủ một cơ cấu kinh tế tương đối hoàn chỉnh với những chức năng cơ bản của Vương quốc Hyrule. Ngay từ phiên bản đầu tiên, thiên hạ đã không cách nào cưỡng lại được sức cám dỗ của những đồng rupee sáng bóng, bởi đó là khoản tiền phải chi trả cho hai dịch vụ hết sức quan trọng, gồm mua sắm vũ khí và nâng cấp sức mạnh cho Link. Nhưng sau này, các game thủ vừa lớn tuổi vừa khó tánh sẽ nhận ra một điều, không nhà sản xuất nào tại Nintendo thèm bận tâm để điều chỉnh sao cho nền kinh tế của Vương quốc Hyrule hoạt động một cách bình thường, hay ít nhất cũng không giống như một mớ hỗn độn. Đầu tiên là kẻ hay cắt cớ, người ta sẽ tự suy đoán rằng cư dân Hylian hẳn là bọn giàu nứt đố đổ vách, vì chỉ có tỷ phú mới đem tài sản cá nhân, bao gồm đồng vàng bỏ vào trong những bình gốm, rồi đặt chúng khắp nơi, kiểu như chờ thằng ất ơ áo xanh tai nhọn nào đó đi qua đập bể, rồi gom hết tiền bỏ chạy. Nhưng nếu xem xét dựa trên tỷ lệ mà chùm phản diện Ganondorf có thể xua quân càn quét vương quốc, thì việc giữ tiền trong những chiếc bình gốm thật ra cũng không kỳ lạ cho lắm. Ít nhất thì ý tưởng giao tiền mặt cho các ngân hàng tại Hyrule bảo vệ cũng chả an toàn hơn việc giấu tiền quanh nhà bao nhiêu %. Tất nhiên, cất giữ tài sản theo kiểu lộ thiên là một chuyện, nhưng nếu có một thằng bệnh hoạn bận áo xanh lá cây với đôi tay nhọn nào đó dám thoải mái xông vào nhà đập phá đồ đạc lung tung, sau đó nghênh ngang rời đi, thì đó lại là câu chuyện hoàn toàn khác. Những cư dân tại Hyrule thì không nghĩ như vậy. Có lẽ bởi vì các đồng rupee có mặt ở khắp mọi nơi. Thậm chí đôi khi người ta sẽ nhặt được vài đồng khi dùng lưỡi kiếm sắc bén cắt xuống những ngọn cỏ. Đập bình gốm ra tiền đã đủ kỳ quái, nhưng so với vụ dùng kiếm đi cắt cỏ sau đó rớt tiền xuống thì quả thật là hết ý kiến. Điều này cũng gián tiếp khẳng định nền kinh tế của vương quốc rõ ràng chỉ là một mớ lộn xộn, bởi khi dạo quanh người ta cũng có khả năng nhặt được một lượng lớn tiền tệ, thì giá trị tiêu dùng của đồng tiền hoàn toàn không có chút ý nghĩa nào. Lúc này, thay vì lo lắng xem Ganondorf khi nào lại xua quân hủy diệt vương quốc, các đại thần tài vụ nên tính toán xem Hyrule còn trụ vững được mấy bữa khi mà nền kinh tế rõ ràng chỉ là một mớ hỗn độn. Lại là câu chuyện về vương quốc Hyrule, hay nói chính xác hơn là những thắc mắc về hình thái của ngọn núi lừng danh Death Mountain. Hyrule từng trải qua nhiều biến cố trong các vũ trụ thời không khác nhau. Chính vì lẽ đó, người ta có thể gặp những trạng thái hoàn toàn biệt lập của nó. Từ một thảo nguyên khổng lồ trong Ocarina of Time cho đến khu đất hoang sau thảm họa hủy diệt của Breath of the Wild. Tuy nhiên trong đó vẫn có một thứ thủy chung chưa bao giờ thực sự thay đổi sau ngần ấy năm, chính là Death Mountain. Ở bất cứ phiên bản nào, bất cứ thời không nào hay thậm chí bất cứ vũ trụ nào thì Death Mountain vẫn giữ nguyên tạo hình đầy đe dọa của nó. Ngọn núi tử thần, ngọn núi của sự chết chóc, ngọn núi mà không có kẻ nào có thể bước ra sau khi tiến vào trừ nhân vật chính. Dĩ nhiên, thoạt nhìn có vẻ đáng sợ đấy, nhưng sau 20 năm với vài chục phiên bản, người ta sẽ nhận ra hình như ngọn núi này có cái tên không xứng với tình hình thực tế cho lắm. Cần khẳng định rằng, trong tựa game đầu tiên, Death Mountain vẫn làm tốt công việc của mình khi người ta có thể đụng độ những sinh vật mạnh mẽ tại cấp cuối của trò chơi. Điều đó xứng đáng được đánh giá cao, nhưng đáng tiếc trong tất cả các phiên bản còn lại, Death Mountain chỉ đơn thuần là một ngọn núi lửa khổng lồ đang hoạt động, và công việc của Link là tìm đường băng ngang qua đó để tìm đến những khu vực nguy hiểm hơn hay những kẻ thù khó chơi hơn. Thậm chí người ta còn có thể tìm thấy những đồng minh thân thiện dưới dạng Goron ở đó nữa. Nào bây giờ thì núi tử thần có vẻ đã mang đúng cái tên của nó rồi, bởi thần mà còn chết thì vị thần này chắc cũng không được mạnh mẽ cho lắm đâu. Tại sao họ không cân nhắc đổi tên Death Mountain thành cái thứ gì đó phù hợp với bối cảnh không gian và thời gian hơn như Unpleasant Mountain hay tuyệt nhất vẫn là Nightflowers Mountain nhỉ? Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Mọt Game. Nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Game và tham gia group gia đình nhà Mọt Game của bọn mình nhé.
Ngoài ra đừng quên Mọt Game sẽ luôn có video vào mỗi tối 7 giờ 30. Các bạn nhớ đón xem video nhé. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.